Tập 22. Ông rượu mời không muốn uống rượu phạt. Không nói phải không? Cứng đầu phải không? Này thì cứng đầu. Thứ bại hoại. Sao mẹ mày lại sinh ra cái thứ bại hoại? Gây họa cho người Trung Quốc như mày chứ. Cho ông mắng này. Mắng tiếp đi. Giả chết phải không? Hai người các cậu đánh chết lão ta cho tôi. Đánh chết luôn đi. Để tôi xem ông còn cứng đầu đến đâu. Sao vẫn còn nóng thế này? Anh xem bỗng chết người ta luôn này. Sấm tử, Sấm tử, cậu đừng ngủ nhé. Không phải cậu nói muốn báo thù cho cha mẹ sao? Nhiều người như vậy tôi biết ăn nói thế nào đây? Lương tử, hầu tử, chú cậu, mọi người đều đang đợi cậu đấy. Cậu tuyệt đối không được có mệnh hệ gì đâu. Sấm tử à, mau mở mắt ra đi. Tiểu Sấm, có chuyện gì? Xảy ra chuyện rồi, nhanh lên. Mau vào nhà đi, nhanh lên. Chú à, đi chung với bọn con đi, nhanh lên đi. Chân ta bị đau. Không đi được, các con đi đi. Mau xuống đi. Sấm tử, còn cách gì nữa không? Hết cách rồi, sốt cao lắm. Nhanh lên, lau tiếp đi. Có lấy được chưa? Vụ bắt cóc lần này, Gai Thép đã lên kế hoạch rất kỹ. Một lần nữa cũng để lộ thực lực của họ. Chuyện này là trách nhiệm của tôi. Tôi đã xem thường năng lực của đối thủ quá rồi. May mà ngài Kono không sao đấy. Nếu như ông ấy có chuyện gì, chúng ta sẽ gặp rắc rối to. Akutagawa, không tìm được ngài Aso, ngài Kono sẽ không bỏ qua đâu. Sẽ không đâu. Trong lòng ngài Kono bây giờ chỉ có lô cốt mà thôi. Vậy là anh không hiểu ngài Kono rồi. Dương Tử Lương, tôi nhất định sẽ nắm được top của anh. Tiểu thư Yamaguchi, buổi tối hôm xảy ra chuyện đó, không phải cô đã đi điều tra rồi sao? Akutagawa, Dương Tử Lương sớm muộn cũng sẽ lộ ra sơ hở thôi. Loại thuốc này tốt thật đấy. Mới tiêm một lát đã có hiệu quả rồi. Sấm tử, đã gây rắc rối cho mọi người rồi. Anh nói cái gì vậy? Trước đây Không Phôi cũng từng gây rắc rối cho các anh sao? Nhưng mà lần này thật sự phải cảm ơn Tử Lương đấy. Thứ thuốc này không dễ kiếm đâu. Sấm tử, thấy gì chưa? Xảo Nhi biết cậu bị thương, đặc biệt hầm canh bảo tôi mang tới cho cậu. Sấm tử, cậu được lắm. Cậu xem, anh đi lại bao nhiêu lần trên con đường Hoàng Tuyền này rồi. Chủ yếu là Diêm Dương Gia đã nói rồi thôi. Nói gì? Nói tên Sấm tử này bắn súng giỏi, là một tay đánh giặc tốt, không nỡ nhận cậu ta, phải để cậu ta giúp chúng ta. Anh trưởng quay, tôi không tin chuyện đó. Sấm tử, vậy cậu tin gì? Tôi chỉ tin thù của cha mẹ tôi còn chưa báo, là bọn họ đang phù hộ cho tôi.
Đúng vậy. Sấm tử, thù của cha mẹ sớm muộn cũng phải báo. Đừng đứng đây nữa để Sấm Tở nghỉ ngơi. Chúng ta ra ngoài bàn kế đi. Đi thôi. Sấm Tử nằm xuống đi. Thằng bé Sấm Tử này hiểu chuyện thật đấy. Chú nó bị bắt vào đội hiến binh. Nó chỉ hỏi đúng một lần, sau đó thì không nhắc tới nữa. Cậu ấy sợ chúng ta dứt dả thôi. Nhưng mà chúng ta cũng phải nghĩ cách cứu đi. Dù gì chú của cậu ấy, cũng vì chúng ta nên mới bị bắt mà nhất định phải cứu. Nhưng mà khó đấy. Phải nghĩ cách mới được phải. Nếu không tôi thấy có lỗi với Sấm Tử lắm. Tên Sakata này đang đợi chúng ta. Chúng ta không thể tự chui đầu vào rọ. Phải nhớ đấy. Mấy 10 tấm bản đồ chúng ta lấy từ nhà tên Aso đó, tôi và Diệp Phong đã xem qua rồi. Mấy hệ kiến trúc trong đó khác với mấy kiến trúc trong thành. Giờ chúng ta lại không có bản đồ tổng để đối chiếu, rất khó để biết vị trí cụ thể logo. Ý anh là sao? Tức là bản đồ đó có tác dụng nhưng mà lại không lớn. Nhiệm vụ tìm bản đồ lô cốt này giao cho chúng ta hơn 2 tháng rồi. Giáo đạo Lữ cũng đã gọi điện giục rồi. Phải họ giục tôi biết. Tôi biết là họ giục tôi cũng lo lắm. Giờ hãy chợp mắt. Trong đầu tôi chỉ toàn bản đồ. Còn cả làm sao mới bắt được Kono nữa. Sau trận vừa rồi, Sakata nhất định sẽ đổi chỗ giấu bản đồ. Chúng ta phải nghĩ cách tìm ra mới được. Đúng rồi, gần đây tôi phát hiện hành động của Kỳ Kỳ nhỉ. Có chút kỳ lạ. Phải đấy. Cô ta bắt đầu không ngồi yên được nữa rồi. Mấy lần hành động của chúng ta, cô ta đều tới kiểm tra, phải đề phòng cô ta. Anh có cách nào để điều tra cô ta được không? Để tôi nghĩ xem. Gần đây Đồng Vương gia cũng có thành kiến với Kỳ Kỳ nhỉ. Để tôi tìm ông ấy nói chuyện thử xem. Triệu trưởng quầy, đội trưởng Đổng ông đi đâu thế? Anh vất vả rồi nào, làm một điếu đi. Tôi không dám đâu. Bây giờ quản nghiêm hơn rồi. Đang làm nhiệm vụ mà dám hút thuốc vớ vẩn là mất chức đấy. Vậy là không thể hút rồi không thể hút. Chuẩn bị chân ông dính gì thế? Chân tôi có thể dính cái gì được chứ? Đó không phải máu sao? Tôi đi đưa rượu đúng lúc nhà người ta giết gà. Con gà đó mãi không chịu chết còn bay tứ tung, nên dính thôi. Ha ha. Tối nay anh có trực đúng không? Không phải trực tới chỗ tôi uống vài chén đi. Đúng là nên uống vài chén rồi quyết dậy đi tốt quá rồi. Anh cứ cầm thuốc đi. Lén lén mà hút con suối tôi làm sai sao? Gặp lại sau nha. Chia cho các anh em. Thái quân ngài tìm tôi. Tô Kim Quý không phải anh nói có thể thẩm dẫn ra 18 đời tổ tông của người ta hay sao? Bây giờ sao rồi? Hình như một chữ cũng không ra được phải không? Thái quân, chuyện này không thể gấp được. Ngài phải cho tôi thời gian chứ, tôi chắc chắn mà. Chắc chắn mà đánh người ta suýt chết à? Đánh đến như vậy còn nói được nữa không? Thái quân ngài yên tâm. Tôi hiểu đám người nghèo này họ sống dai lắm. Không chết được đâu. Vậy thì tốt, nhưng mà
Tôi cũng phải nhắc nhở anh nếu anh đánh chết người ta, tôi sẽ bắt anh bồi táng đấy. Rõ. Lui xuống đi. Rõ. Mấy ngày tôi tới Phú Cẩm xảy ra một chuyện lớn như vậy. Tất cả là trách nhiệm của tôi. Chuyện này tôi không trách cô. Là tôi yêu cầu tới nhà của A Sô mà. Tôi bảo đảm công tác ở Phú Cẩm và Phụng Tường sẽ không xảy ra sai sót gì nữa đâu. Tạm không nói đến mấy chuyện này nữa. Ngài không tôi sao, hay là vì trưởng phòng A Su? Tất cả đều có liên quan đến Locust. Bọn người gai thép điên cuồng quá rồi ngài Kuno. Mục tiêu của gai thép là ngài. Tôi rất hiểu cho tâm trạng của ngài hiện giờ. Tướng quân Sakata đã xáo soát toàn diện rồi. Tướng quân Sakata không có năng lực tìm được A Sô về đâu. Tôi đang chuẩn bị xin kêu chi viện ngài Kuno như vậy không được đâu. Saka không biết nhân tình thế thái. Ông ta sẽ không đi cứu A Sô đâu. Nhất định phải cho ông ta chút áp lực mới được. Thưa thầy, chưa có tin gì của A Sô cả. Em lo là Kono sẽ xin kêu chi viện. Tôi cũng đang suy nghĩ chuyện này. Nếu ông ta thật sự làm vậy, tức là đang uy hiếp chúng ta. Lần này Kono tới vai mục tư là để điều chỉnh bố trí logo. Hiện giờ công việc còn chưa hoàn thành. Trưởng phòng A Sô bị bắt, ảnh hưởng rất lớn đến tâm trạng của ông ta. Đội hiến binh và đội trinh sát vẫn đang điều tra, chưa từng dừng lại. Xin thầy đừng lo lắng quá. Akutagawa, cậu phải hiểu rằng nếu như trưởng phòng A Sô chết, đó sẽ là chuyện lớn đấy. Nếu để ảnh hưởng tới công trình logo, Pishin Kyo sẽ truy cứu trách nhiệm của tôi. Thưa thầy, em có đề nghị thế này nói. Lợi dụng Lâm Bảo Thuận vụ gai thép ra. Cậu cho rằng ông ta quan trọng với gai thép tới vậy sao? Còn nữ gai thép ngốc tới vậy hay sao? Thưa thầy, đây là cách duy nhất rồi, chúng ta có thể thử. Để tôi suy nghĩ cái đã. Nào uống đi. Tối nay anh không phải trực cứ uống thoải mái. Phải uống cho đã mới được. Người anh em tôi nói anh nghe, tôi có cả mồi đây này tốt. Triệu trưởng quầy, hôm nay ông khoan đãi tôi như vậy, có phải là có chuyện gì? Người anh em anh nghĩ quá nhiều rồi. Tôi chỉ là thích cùng uống rượu chung với anh, cùng nói chuyện thôi mà. Hôm nay tôi uống rượu vui thật đấy. Vậy anh uống thêm đi nào Cạn. Chúng ta đấu vài ván đi. Người anh em tôi chỉ là người nấu rượu thôi, đâu biết chơi mấy trò này. Tôi mà chơi chỉ có thua thôi. Vui thôi mà chơi một chút đi. Nào thôi được, anh vui là được rồi. Hai anh em tứ hỷ tài 66. Anh xem tôi thua rồi. Tôi phạt rượu. Hôm nay chúng ta không chơi phạt rượu. Chơi nói thật đi. Thử đoán xem ông là ai nào. Tôi có thể là ai được chứ? Chỉ là một gã nấu rượu mà thôi. Có thể là ai được chứ? Ông không phải là người bình thường. Thôi được. Ông không muốn để tôi đoán vậy, tôi không đoán nữa. Uống rượu. Nhưng mà chuyện cây cầu trên sông Cửu Long,
Diêu Gia Thôn, Xài Gia Thôn, A Xu người anh em. Chuyện này hơi lớn rồi đấy. Chúng ta không nói được không? Không dám nghe sao không phải? Không phải không dám nghe. Để tôi đoán xem anh là ai nhé được không? Tôi là ai nào? Anh không phải là Hán Giang. Anh là người chống đối với người Nhật. Tôi chỉ là sợ bị súng chĩa vào đầu mới cúi mình thôi. Không chỉ có vậy không đâu. Anh cũng đang làm chuyện mất đầu vì quốc gia. Triệu trưởng quầy, câu này không thể nói bừa được đâu. Đều là người Trung Quốc cả. Ông làm vậy thì khác nào hại tôi đúng. Tôi biết. Anh từng giúp chúng tôi. Không nói mấy chuyện này nữa. Uống rượu, uống rượu. Người anh em, tôi nói thêm một câu được không, cứ nói. Cấp trên của anh không bảo anh giúp chúng tôi đấy chứ. Câu này cũng không được nói linh tinh đâu. Cấp trên gì chứ? Tôi tự nguyện giúp các anh mà. Đã nói trắng ra vậy rồi. Rõ ràng quá như vậy thì đâu còn thú vị nữa. Cảm giác uống rượu không còn ngon như ban đầu nữa rồi. Người anh em là tôi không đúng. Anh cứ coi như những gì tôi vừa nói chỉ là gió thoảng thôi. Bỏ đi không nói nữa, uống rượu uống đi. Người anh em. Người anh em đúng là tôi có chuyện muốn nhờ anh đấy. Tôi có một người anh em ở dưới quê bị thưởng chân muốn chuyển lên thành phố chữa trị. Anh xem có thể giúp tôi được không? Được. Chuyện này tôi sẽ giúp. Vậy tốt quá rồi, lát nữa tôi về sắp xếp ngay được. Đợi chân nó khỏi rồi tôi sẽ bảo nó tới cảm ơn anh. Lại xa cách nữa rồi. Xem cái miệng của tôi này, không nói mấy chuyện này nữa. Cứ coi như chưa nói gì đi nào người anh em. Lỡ trong rượu nhé. Đã lắm. Qua Mỹ. Số thư mà cô con gửi trước khi người Nhật tới đây nhiều tới như vậy, sao lại không thấy nữa rồi? Còn biết nó để ở đâu không? Con gái bảo bối của cha làm sao vậy A Mã? Rốt cuộc cha có lo chung thân đại sự của con không vậy? Lo chứ cha có thể không lo được nào. Sao thế? Tử Lương ức hiếp con à? Trong lòng anh ấy căn bản không có con. Còn chưa kết hôn đã suốt ngày ong bướm bên ngoài rồi. Ong bướm gì chứ? Anh ấy trêu hoa ghẹo nguyệt khắp nơi. Còn uống tới say khướt ở nhà người ta không về nữa kìa. Sao con biết là Kỳ Kỳ nhỉ? Chính mắt nhìn thấy mà. Vậy con liền tới khách sạn Đại Lữ làm loạn à? Không có. Con chỉ đi tìm người phụ nữ đó nói lý thôi Hoa Mỹ con. Hoa Mỹ, con tin Tử Lương sẽ làm ra chuyện đó sao? Cha đi tìm hội trưởng Dương, nói ông ấy quản con trai ông ấy đi, đừng có làm càng. Cha có đi không? Cha không đi, con đi đâu đó. Giải trừ hôn ước không được đâu.
Nhạc nương mẹ khỏe rồi sao? Phu nhân. Hoa Mỹ. Ngạc nương con gần đây cứ lúc tỉnh lúc mê như vậy đấy. Không thể hủy được. Ngạc nương, mẹ mau khỏe lại đi, con lo cho mẹ lắm. Hoa Mỹ à, chuyện Ngạc nương con lúc tỉnh lúc mê đừng nói với người ngoài đấy, bao gồm cả chị họ của con, Kỳ Kỳ nhĩ nữa. Tại sao? Đừng hỏi nhiều, cứ làm theo lời cha. Con biết rồi. Hoa Mỹ à? Ngạc nương Hoa Mỹ, không được hủy, tuyệt đối không được hủy. Nào Ngạc nương ôm con. Ngạc nương. Sấm Tự Anh, Xảo Nhi, sao em lại tới đây? Lát nữa tôi phải tới quán rượu để họp, nên bảo Xảo Nhi tới chăm sóc cậu. Xảo Nhi, anh giao Sấm Tử cho em. Được, anh đi nha. Xa nhau vậy em chạy tới đây làm gì? Em ở nhà lo không chịu nổi. Sao rồi, bị thương ở đâu, còn đau không? Không sao, chỉ là bọn họ không cho anh xuống đất thôi. Hôm anh Tưởng Lương về, nhờ Trúc Dương kiếm thuốc cho anh. Nói anh bị thương nặng lắm, làm em lo muốn chết. Anh không sao. Hôm nay em cũng thấy rồi đấy. Không phải anh vẫn khỏe mạnh đây, sao đừng lo lắng nữa. Đúng rồi, em có mang bánh bao cho anh, nhưng mà nguội mất rồi, để em hâm lại. Đừng ngồi nói chuyện đi. Sáng nay anh rồi lại đây ngồi nói chuyện với anh. Chào buổi sáng. Tử Lương, nếu chúng ta làm rõ được chuyện đó ở sân bay thì bắt được Kono Ogawa rồi còn không phải sao? Nếu được như vậy, chú của Lâm Sấm đã không bị bắt tới đội hiến binh rồi. Chuyện cũng sớm được giải quyết. Hai vị lãnh đạo, các anh đừng nói chuyện này nữa được không? Anh xem, tôi nhận lỗi với các anh, cùng lắm thì phạt tôi nhịn đói một bữa. Anh nói xem, chú của Lâm Sấm hiện giờ đang ở đội hiến binh phải không? Tôi dám chắc rằng Sakata nhất định sẽ giở trò với ông ấy. Theo tôi thấy thì thế này, chúng ta xông vào đội hiến binh cứu ông ấy ra đi xong. Xong anh chỉ biết có xong thôi. Lâm Sấm làm sao mà bị thương hả? Tôi đã nói anh ta không được rồi mà. Suốt ngày chỉ phải đầu óc đơn giản. Nhưng nếu tôi không đơn giản, sao tôi có thể để hai người làm lãnh đạo được chứ? Ý là sao anh còn muốn làm lãnh đạo nữa à này? Nhiệm vụ quan trọng trước mắt là phải tìm được Kono Ogawa này. Không phải chứ chuyện đó. Tôi hỏi anh này, gần đây nội gián của anh không có tin gì sao không có? Hiện giờ Sakata đề phòng nghiêm ngặt lắm. Đúng rồi, quên mất thông báo với các anh một chuyện. Tôi đã bảo hầu tử đi trinh sát chỗ ở hiện tại của Kono rồi. Đợi đã, sao hễ trinh sát là anh tìm hầu tử? Hễ trinh sát là tìm hầu tử vậy? Lần này để tôi vì anh đi à? Lần trước ở sân bay anh trinh sát thế nào hả? Tôi nhận lỗi với anh, xin lỗi rồi còn gì. Sao mà còn nhắc chuyện này nữa? Tục ngữ nói rất hay, người rừng có đừng lắp nữa có kế của người rừng. Đúng vậy. Hay là anh thử đi. Thử thì cũng được cơ mà. Ít nhất anh phải nêu ra phương án chứ. Bước đầu tiên, theo sát Sakata. Tôi không tin hắn ta không đi gặp Kono Ogawa. Chiêu này thế nào? Bước 2 thì sao? Cứ làm tốt bước đầu tiên đi.
cũng chỉ có vậy thôi được. Cũng chỉ có thể làm vậy thôi được. Nếu hai vị lãnh đạo đều đồng ý, vậy tôi cũng có một điều kiện. Nhất định là không thể để tôi chịu đói rồi. Tôi muốn dẫn theo một trợ thủ. Ai? Hầu tử. Có được không? Được. Kuno, ông làm việc ở đây có quen không? Chỗ này giống như một cái két bảo hiểm. Nói gì tới quen với không quen. Nhưng mà ở đây rất an toàn. Có thể đảm bảo ông thuận lợi điều chỉnh thiết kế logo. Tôi nhận được điện thoại của Shinkyo. Được biết ông đã báo cáo chuyện ở đây đầy đủ với phía Shinkyo rồi. Trong báo cáo nói, ông rất lo lắng về Trị An ở vai 14D thời ảnh hưởng rất nghiêm trọng tới công việc của ông ở vai 14. Toàn bộ nội dung báo cáo của tôi đều là thật mà. Về chuyện của trưởng phòng Aso, tôi báo cáo đầy đủ với phía Shinko rồi. Tôi là người đích thân trải qua chuyện này. Báo cáo của ông sao có thể giống như báo cáo của tôi được chứ? Với 14 xảy ra vấn đề an toàn, tôi cũng có trách nhiệm. Nhưng mà nếu không phải tại ông cố chấp làm theo ý mình, e là không xảy ra chuyện như vậy đâu. Sai lầm lớn nhất của tôi chính là quá tôn trọng ý kiến cá nhân của ông. Tôi không ngờ dưới sự quản lý của ông, trị an của dây 14 kém tới như vậy. Kono, đây là thời kỳ chiến tranh. Không phải ở Shinkyo xảy ra vụ ám sát Hà Văn Huy đó sao? Aso là anh họ của tôi. Chúng tôi lớn lên bên nhau từ nhỏ, cùng nhau học đại học Tokyo. Giờ anh ấy bị tôi liên lụy chưa rõ sống chết. Nếu chuyện này xảy ra với ông thì ông sẽ làm gì? Tôi có thể hiểu ông. Trưởng phòng Aso là anh họ của ông, cũng là đồng bào của tôi, càng là tên anh của đế quốc, vậy nên tôi sẽ cố gắng hết sức để cứu ông ấy. Đã 3 ngày rồi. Trong 3 ngày này chuyện gì cũng có thể xảy ra. Người Liên Xô có thể tấn công Locust đánh tới Shinkyo. Máy bay của người Mỹ có thể sang bằng Nhật Bản. Kono, lúc này ông lại suy nghĩ và suy đoán như vậy là vô cùng nguy hiểm đấy. Dây 14 lớn như vậy, giấu một người là chuyện rất dễ dàng. Chúng tôi nhất phải dùng phương pháp trinh sát để tìm ra manh mối, mới có thể tiến hành ứng cứu ông, có hiểu không? Đến lúc đó liệu Aso có còn sống không? Đến giờ vẫn chưa tìm được thi thể của trưởng phòng Aso, chứng tỏ ông ấy vẫn còn sống. Gai thép đang nhắm vào ông vậy nên khi bọn họ phát hiện ra bắt nhầm người bị ba trưởng phòng Astro, bọn họ sẽ không dễ dàng tổn thương ông ấy đâu. Bởi vì trưởng phòng Astro vẫn còn giá trị với bọn họ. Đợi đến khi nào? Cho tôi thêm một chút thời gian. Bọn người gai thép cần gì thì cho họ cái đó đi, rồi đưa Aso về đây cho tôi. Kono, ông bình tĩnh đi. Là bản đồ bố trí binh lực của Lo Cát. Thứ đó có thể cho họ được, sao không đưa bản đồ cho họ? Ông còn cách nào tốt hơn sao? Tôi chỉ có thể nhắc nhở ông là trưởng phòng khai thác, là nhân vật quan trọng của phòng khai thác. Ông ấy phụ trách quy hoạch, quản lý và kiến thiết khai thác. Tướng quân Sakata, ông phải biết rằng cả bản đồ phân bố dân cư khu khai thác cũng như phân bố Lo Cát đều vô cùng quan trọng. Kono, tôi rất rõ là đằng khác, vậy nên tôi sẽ cố gắng hết sức cứu ông ấy. Cáo tử.
Vương gia ông nói đi. Được. Tử Lương không cần tránh mặt đâu. Tôi nói thẳng nhé, Hoa Mỹ nhà chúng tôi từ nhỏ đã được tôi cưng chiều rồi. Tôi tới để xin lỗi mọi người. Có chuyện gì? Quang Mỹ nghe Kỳ Kỳ Nhĩ nói Tử Lương gì đó nên đã tới tìm Diệp tiểu thư nói lý lẽ, còn làm loạn lên. Con bé này còn ép tôi đòi một câu trả lời nữa. Nói hôn ước giữa nó và Tử Lương rốt cuộc có còn tính hay không? Ông xem nhà tôi gặp nạn như vậy, tôi cũng không dám khích nó. Dù chỉ làm cho có thì cũng phải làm tới. Con xem con tự mình giải quyết đi Vương gia. Thực ra chuyện này chỉ là hiểu lầm thôi. Vương gia ông không cần xin lỗi. Là cách làm việc của Tử Lương có vấn đề. Chuyện ở khách sạn Đại Lữ đều dồn hết lên đầu một mình nó. Chắc vì vậy mới không có thời gian quan tâm Hoa Mỹ. Phải là nó xin lỗi ông mới đúng. Vĩnh Thừa à, nói thật lòng tôi không tới để hỏi tội. Hoa Mỹ nhà chúng tôi thật sự hết cách với nó rồi. Lần này tôi tới là muốn Dương gia. Thật ngại quá. Tôi có hẹn với bác sĩ rồi. Khi nào về tôi sẽ dạy dỗ thằng nhóc này, bảo nó tới giải thích với Hoa Mỹ. Ông về nói với Hoa Mỹ một tiếng. Được vậy tôi không làm phiền ông nữa. Vậy chúng ta cùng đi được, ông đi thong thả nhé. Cha về rồi à? Về rồi. Vừa hay cha con họ đều ở đó nên cha cũng nói luôn. Đã hủy hôn chưa? Tóm lại những gì cần nói cha nói cả rồi. Cha nói gì? Cha mắng anh Tử Lương hả? Con không thích anh ấy thì sẽ để cha đi sao? Cha tưởng con muốn hủy hôn thật à? Vậy con còn bắt cha đi làm gì? Con bảo cha đi, cha liền nói như vậy thật sao? Vậy cha phải nói sao? Anh ấy mà giận sẽ càng bơ con cho xem. Hoa Mỹ à, cái tính của con đúng là sửa đi. Con cũng không còn nhỏ nữa rồi. Không thể lúc nào cũng như trẻ con vậy. Tình hình nhà ta hiện nay thế nào? Cha muốn sớm ngày gả con tới Vương gia còn không được. Cha nhìn Tử Lương lớn lên từ nhỏ, cha biết nó là người như thế nào. Giờ thì hay rồi. Con làm như vậy Dương gia người ta khó xử luôn. Vậy cha nói lại với họ đi, con không giận anh ấy nữa. Cha không đi. Lời đã nói ra không rút lại được không được. Cha phải thu nó lại cho con. Con bé ngốc này cha chưa hủy hôn thật sao? Con biết A Mã của con là tốt nhất mà. Đến bao giờ thì con mới trưởng thành được đây? Sao lại có thể trách chúng ta gây chuyện Aso bị bắt được chứ? Nếu không phải Kono Okawa quá cố chấp, sẽ không xảy ra chuyện rồi. Ông ta lấy chuyện logo uy hiếp chúng ta biết làm sao. Hết cách chỉ có thể tìm được Aso thôi. Lâm Bảo Thuận vẫn chưa chịu khai. Nếu vẫn không được chúng ta tung tin ra ngoài, dùng Lâm Bảo Thuận đổi lấy trưởng phòng Asoa Kutagawa. Đây là lần thứ hai cậu nhắc tới chuyện dùng Lâm Bảo Thuận vụ gai thép ra rồi. Cậu cho rằng Lâm Bảo Thuận thật sự quan trọng tới vậy sao? Nếu gai thép chấp nhận trao đổi với chúng ta, vậy thì chứng tỏ trưởng phòng Aso vẫn còn sống. Như vậy chúng ta không những có thể xoa dịu được Kono, mà còn có thể thừa cơ một mẻ tóm gọn đánh gai thép đó nữa. Đừng quá lạc quan. Tôi cũng từng nghĩ cách này rồi. Kể từ sau sự kiện ở Đinh Quốc Chí, kế sách này luôn được coi là hạ sách. Hay là để em đi tìm hiểu tiểu thư Yamaguchi.
Cô ấy phụ trách an toàn của Kono, để xem cô ấy xử lý thế nào. Không cần, tôi sẽ đích thân nói với cô ấy. Cô đừng cố nữa, tôi hiểu cả rồi. Này Kono, chúng ta đều là đồng bào. Tôi rất chú trọng an nguy của đồng bào. Nhưng mà trước lợi ích của đế quốc, hy sinh cá nhân có đáng là gì chứ? Ngài cô nương, ngài phải lấy đại cục làm trọng. Nhiệm vụ của ngài là Locust. Đừng làm việc theo cảm tính nữa. Nếu cô nghĩ như vậy, cô có thời gian lãng phí ở chỗ tôi thế này, chi bằng đi đấu với gai thép đi. Ngài cô nương, nếu có thể đấu với gai thép, tôi đã không tới khuyên ông rồi. Ông vẫn nên tập trung làm việc đi. Về chuyện của trưởng phòng Aso, cứ giao cho tôi. Được rồi, cô đi xử lý đi, tôi đợi tin các cô. Kono Okawa này có phụ trách bảo vệ ông ta. Có thể giúp tôi khuyên ông ta được không? Tướng quân thật xin lỗi. Tôi chỉ có thể phụ trách bảo vệ an toàn cho ngài Kuno thôi. Trước mắt phòng logo đang cần điều chỉnh gấp. Thời gian không đợi người. Ông ta chỉ cần làm trên giấy thôi. Còn tôi phải điều tới thiên binh vạn mã tướng quân. Ngài Kono đòi người gấp như vậy. Tính tình ông ấy thế nào thì ngài cũng biết rồi. Rất cố chấp, không cho thời gian cũng không chịu nhún nhường. Oko Okawa này chẳng ra dáng quân nhân đế quốc gì cả. Trước mắt phải cứu Aso, nhưng không phải nhiệm vụ hàng đầu. Tướng quân, Lâm Bảo Thuận có chịu khai chưa? Tạm thời vẫn chưa. Chúng ta phải nghĩ theo cách khác. Lợi dụng ông ấy đổi lấy Aso, lập tức giải quyết vấn đề này. Về việc này tôi vẫn luôn thấy rất nguy hiểm. Quyền chủ động không nằm trong tay chúng ta. Aso đối với chúng ta rất quan trọng. Lâm Bảo Thuận có quan trọng với bọn họ tới vậy không? Bọn họ có đồng ý trao đổi con tin sao tướng quân? Chuyện đã tới nước này, chi bằng cứ thử xem. Bữa khuya. Cái gì vậy? Cái này gọi là bữa khuya à lão Triệu? Có phải anh đang khóc nghèo với tôi hay không? Khóc nghèo cái gì? Mấy ngày các anh tới đây họp không phải ăn sao? Hơn nữa tôi còn phải mời Đổng Thần mấy bữa ăn nữa. Tiền cơm đắt lắm. Bán cho anh có mấy giò rượu. Anh còn trả giá thôi, anh tạm đi được rồi. Không nhắc chuyện này nữa được không? Chờ chuyện chính đi. Hầu tử và đại tráng đã canh chừng mấy ngày rồi. Có kết quả gì chưa? Tên chuyên gia đó 8 phần là đang ở quân doanh. Nếu ông ta không ra ngoài thì cũng đâu làm được gì. Phải nghĩ cách ép ông ta ra ngoài thôi. Ông ta còn ở trong đó cả đời được luôn đấy. Đợi đi. Anh kiên nhẫn tới vậy à? Đây là lời thật lòng của anh đấy à? Tôi vẫn luôn nói thật mà anh không nghe ra sao? Ví dụ như mấy giò rượu mà tôi bán cho anh đó, được tôi tin hết. Những gì anh nói đều là thật lòng. Không có cách nào cả sao? Không có cách gì chứ? Tôi đang nghĩ Aso bị chúng ta bắt như vậy, Kuno nhất là sẽ rất giận dữ. Kuno này là một nhân vật lớn ở Shikyu. Ông ta nhất định gây áp lực cho Sakata. Anh nói xem, liệu hắn ta có dùng chú Lâm để đổi Aso không? Không đâu, tại sao? Saka sẽ không quan tâm sống chết của Aso. Cái hắn ta quan tâm là cậy miệng được chú Lâm để tìm chúng ta kìa. Muốn cậy miệng ông ấy đừng có nằm mơ. Ông ấy cứng đầu lắm. Tôi nói anh nghe, chân ông ấy hiện giờ chỉ là yếu hơn chúng ta thôi. Nếu không ông ấy cũng cầm súng đi đấu với người Nhật. Cho xem chuyện này tôi tin. Sấm tử là do ông ấy dẫn dắt mà. Anh không ăn thật sao? Tôi không ăn.
Ngựa còn chơi cỏ, ý anh là sao tôi là ngựa à? Tôi không ăn. Tướng quân, đội trưởng tôi đi điều tra họ hàng của Lâm Bảo Thuận đã có kết quả rồi. Tối nay em sẽ tiếp tục thẩm vấn ông ta, cố gắng moi được thêm manh mối. Cậu và Yamashiki đều đề nghị dùng Lâm Bảo Thuận để đổi lấy Aso. Thật ra tôi rất do dự. Thẩm vấn đi. Phải nhanh tìm ra điểm đột phá trên người ông ấy được. Akutagawa, nếu như trong nội bộ chúng ta có gián điệp của gai thép, cậu nghi ngờ là ai? Trong lòng em có nghi ngờ vài người, cậu nói xem. Kể từ hôm nay, sử dụng toàn bộ thủ đoạn cậu nghĩ ra được, vạch ra trọng điểm về những người trong danh sách này cho tôi. Anh Tô, gần đây áp lực của tướng quân Sakata rất lớn. Bất luận thế nào cũng phải khiến ông ta mở miệng. Thái quân yên tâm, tôi hiểu người Trung Quốc mà. Tôi biết yếu điểm của bọn họ là gì. Đừng ra tay mạnh quá. Hiện giờ ông ta đã là quân bài duy nhất của chúng ta rồi. Thái quân yên tâm, chỉ là vết thương ngoài da thôi, không để lại nội thương gì đâu.